Năm 2007. Năm 2020. 2017. 2017. Năm 2019. 2015. 2013. Mình thì mình nghĩ chắc là mình ở công trường. Tại vì là từ ngày học xong đến giờ gắn bó với công trường. Mình thấy đi là vừa làm ở văn phòng vừa đi công trường là rất là thích. Vẫn thích là đi công trường hơn. Thì nó cái cách làm hoặc là mình cảm thấy nó thoải mái hơn là ngồi gò bó một chỗ. Mình là phù hợp với công việc ở văn phòng hơn. Thích ở công trường hơn. Thực ra là phù hợp hay không nó lại còn tức là nó lại còn phải do vợ nữa. Tức là vợ anh Cường là không có thích anh Cường đi xa, với cả thích anh Cường luôn ở nhà, cho nên anh Cường lại phải phù hợp với việc văn phòng. Vợ anh thì lại cũng thích anh ở nhà nhưng mà anh đi cũng được, không sao. Khi lên văn phòng rất là vui, bởi vì đôi khi ở nhà không vui mà lên văn phòng. Lên văn phòng gặp mọi người vui vẻ, có thể những câu nói chuyện vui, tếu táo, nó làm cho mình thấy muốn đi làm hơn là ngồi ở nhà. Cái môi trường nó như là một cái gia đình, chẳng hạn như có thể là các cô chú bố mẹ chẳng hạn, có các cái anh chị, có những người nhỏ tuổi hơn. Thế nhưng mà đấy là một cái sự nối tiếp và chia sẻ, có áp lực, thậm chí là có thể bực bội cáu gắt, cảm giác là học hỏi, cảm giác là phát triển, cảm giác là gắn bó. Đều có một môi trường tốt để đào tạo con người là thứ nhất, thứ hai là đào tạo về nghề. Mình được học hỏi rất nhiều ở đây. Cái không khí làm việc nó rất là vui. Mình thích là mọi người sống với nhau, sống với nhau chan hòa, mọi người sống với nhau như một cái gia đình. Thì một cái gia đình mình bây giờ ở xa gia đình, nên ra mình thấy mọi người sống với nhau như một gia đình nhỏ, như một gia đình thứ hai của mình ấy, sống với nhau chan hòa, tình cảm, biết quan tâm, chia sẻ với nhau. Sếp Mạnh. Mà mình nhìn thấy sếp cứ từ từ hy sinh vì công việc này. Sếp sống rất là quan tâm đến tất cả mọi người này. Rồi là từ những cái nhỏ nhất, sếp cứ góp nhặt từ những cái viên gạch đầu tiên để lên một cái bức tường nó hoàn chỉnh. Và mình cũng cứ học dần theo như thế. Là sếp rất là quyết liệt, rất là rõ ràng, và làm cái gì nó cũng phải có deadline rõ ràng. Cái mà nó gắn kết được với mình thì nó chính là cái môi trường làm việc. Tức là nó khá là phù hợp, tức là nó phù hợp với mình. Mình cảm thấy mình thích làm việc rồi thì mình thích đến công ty. Và mình thích lao động, mình thích cống hiến tất cả mọi cái thì nó làm mình không đi được thôi. Anh cô điểm 10. Không thể đánh giá mà không đưa nó ra là nhất được ấy. Tại vì nó tất cả đều nhất hết mà. Cái vất vả ở đây là cái hồi đầu tiên mà ví dụ những cái cách làm mình chưa quen, xong rồi là kiến thức của mình nó chưa đủ. Mình hình dung ra là cái kết quả mà sếp yêu cầu ấy thì kiểu nó ở dạng nó phải cần perfect mà nó có tính logic nó rất là cao trong đấy. Cho nên là cái giai đoạn đầu mà mình làm mình chưa quen ấy thì là cảm thấy là ví dụ như là để hiểu được cái ý hay là làm để đáp ứng được cái nhu cầu thì mình cảm thấy đúng là phải dùng từ đúng là vất vả thật. Cái vất vả nhất cho anh em ở dưới công trường đó là cái thời gian đấy là thời gian dành cho gia đình. Thực ra mình hàng ngày, hàng tháng, hàng tuần mình đều ở dự án hết rồi. Nhưng mà vì tính chất công việc của mình thì mình không thời gian dành cho dự án nó cho gia đình nó ít. Nên thực ra là tất cả mọi người đều đang hy sinh rất nhiều về cái vấn đề đấy. Tất nhiên là khi mà thanh niên còn trẻ thì nó đỡ, chứ còn khi đã có gia đình thì cái nhớ nhà là chuyện đương nhiên. Một là cái tiến độ thi công, những công trình mà làm Denko làm thì đều cam kết với cái tiến độ. Tiến độ đấy là cái điều kiện tiên quyết là bắt buộc phải thực hiện, không cho phép chậm. Đấy, cái đấy là vất vả nhất, thì nó sẽ ảnh hưởng đến cái thời gian làm việc, thời gian anh em làm cho anh em dành cho công việc nó sẽ nhiều hơn và dành cho gia đình nó sẽ ít hơn. Nhiều khi là đi từ sáng mà đến tận 9-10 giờ đêm mới về nhà, khá là vất vả đối với mình. Sếp Mạnh. Là sếp. Sợ nhất là bị sếp mắng. Mỗi lần sếp xuống là phải căng mắt lên để nhìn và để nghĩ xem là cái công việc có vấn đề gì không, cái chỗ này có đảm bảo yêu cầu hay không, chỗ kia đảm bảo yêu cầu hay không. Rất là căng thẳng luôn. Hôm đấy em mang khá nhiều là chồng hồ sơ vào. Thì trước khi ký ấy, thì sếp đã có bảo là ngồi kiểm tra lại một lần nữa xem, nếu mà không thì bị phạt. Ký xong rồi mình mới phát hiện ra chết rồi, là thiếu một cái văn bản là đúng cái đề nghị thanh toán. Sếp bảo không nói nhiều, phạt 500, đáng nghĩa là 1 triệu thì lấy rẻ 500 thôi. Thầy sếp lên công trường phải là trốn, nhưng không trốn được nữa là anh phải gặp mặt thôi. Nên nhiều lúc ở công trường là gọi giống như anh nói ngày xưa, anh vẫn chưa đùa, anh bảo được cái là xa mặt trời. Bây giờ về văn phòng thì gần hơn. Mà gặp sếp mà thấy bị mắng có lỗi thì ta toàn trốn thôi, không muốn gặp đối mặt đâu.
toàn đi mùi né. Kể cả mà không sai sót mà đôi lúc ấy mà cứ gặp sếp đang chả hiểu sao là cứ run sợ là muốn né tránh thôi. Đến công trường gặp thấy sếp ở đấy thì mình sếp đang trước thì mình vòng được sau mình trốn đi thì chả sao cả. Xuống mấy ngày mấy đêm ở đấy cùng với tất cả anh chị em ở dưới đấy cũng mặc quần áo bảo hộ, làm tất cả các công việc như một công nhật. Và khi mình làm như thế thì mình cũng hiểu hơn được những cái nỗi vất vả của người lao động trực tiếp. Và mình được sống cùng với không khí của tất cả anh em kỹ thuật này, anh em công nhân này, các bác bảo vệ hoặc là các cái cô chú công nhật ở dưới đấy. Thì mình thấy là thực sự là qua mỗi lần như thế thì mình cảm thấy mình yêu công việc hơn. Và thực sự là mình thấy là mình yêu công ty hơn, và mình thấy là về cái quyết định mà về Denko ấy thực sự là đúng đắn. Năm 2010. 2010 hay là gì đấy? Đây là công trình Virex. Lúc đó thì mọi thứ đều còn đang rất mới mẻ. Mình cũng chưa phải là mình đã quen với công trình công nghiệp. Nhân sự thì ít, chưa biết phòng cháy chữa cháy là gì, chưa biết luật lá là như thế nào cả. Nghĩ là cái Virex này nó là một cái, gần như nó là một cái bước ngoặt để mà sau đó là Denko có thể có được các cái quan hệ hay là khách hàng với cả các khách hàng Nhật. Thì khi mà cháu được 4 hay 5 tháng gì đấy là mình phải có một cái công việc liên quan ở dưới công trường. Và lúc đấy là bế cả con xuống đấy và có kê một cái chăn, ngày đấy mượn chăn của bà Tùng. Tùng mình á? Vâng, mặt nó Gầy này á? Gầy này à? Gầy thôi. Anh nghĩ không phải Tùng. Đây không phải Tùng. Tùng à? Ở Chẹm đấy. Ở Chẹm. Khả năng ở Khói Chẹm. Thường thì Denko thì cuối năm thì chắc chắn là gói bánh chưng. Và gói bánh chưng thì Denko thường có, tức là nếu mà trước đây á, từ trước khi mình làm farm này thì mình hay về kho chạm làm. Từ kho chạm nếu mà gắn liền với phát triển của công ty ấy, nó là một cái cột mốc để mà công ty phát triển mạnh. Thì thời đấy là Denko làm Virex, làm với lại nhà đầu tư của Nhật, và là mình làm hình như là 3 giai đoạn hay sao. Bất động sản đầu tiên mà hiện tại giờ bất động sản đấy rất có giá trị. Khoảng 2013, 12 gì đấy. 17T4. Ngày xưa là mình bị mắng rất nhiều vì cái vách này thôi. Bởi vì lúc đó mọi người thấy là sao ông làm nó như cái chuồng, ông nhốt bọn tôi vào đây. Ở đây xem đá bóng và thỉnh thoảng có liên hoan cũng rất vui. Chị Hương à? Hương, đúng rồi. Hương ngày xưa nhìn nhỏ nhắn xinh hơn bây giờ. Thì chắc chị Hương khoảng 25 đến 30 tuổi. Là hồi xưa là làm ở bộ phận gọi là bộ phận về đấu thầu ấy, chứ không phải là sau này thì mới thành phòng dự án. Thì hồi đấy là anh em đang còn trẻ, toàn là những người mà chưa có gia đình với các thứ, thì là hồi đấy làm thầu thì nó nhiệt huyết lắm, là làm thậm chí là làm chủ nhật và làm đêm. Anh em là toàn mang quần áo ở lên lại trên này và làm đêm, bởi vì hồi đấy là mình làm thầu các cái dự án của Nhật rất là nhiều mà người ta yêu cầu tiến độ hồ sơ với thứ cực kỳ gấp. Thì một cái hồ sơ mà chào giá như thế chỉ trong khoảng tầm 3 đến 5 ngày thôi là phải gửi. Thế thì anh em toàn là thức đêm ở đây, xong rồi nấu nướng ăn ở đây và làm đêm ở đây, đóng cửa làm cả ngày cả đêm. Cái này là 14 đó, tầm 14. Nitoku luôn, cái này là thời điểm gần cuối rồi. Đấy, mọi người đang làm việc cũng rất là căng. Thì đến lúc đấy sếp Mạnh xuống và sếp bắt anh em kê ngay một cái bàn ra giữa sân, họp khẩn cấp. Lúc đấy là họp cấp tốc vì là cũng gần sát đến cái ngày mà bàn giao công trình rồi, mọi thứ rất là gấp gáp. Thời đấy đi công trường cũng khá nhiều, ăn ngủ ở đấy là hàng đêm, ngủ lán trại luôn nên là rất nhớ. Lúc đấy là có hai anh cùng cổ đông với cả công ty Delco ấy tách ra, thì lúc đấy là cái thời điểm đấy là cũng khá là vất vả. Nói chung là sếp khá là vất vả trong cái giai đoạn đó. Rất là khó khăn để mà giữ được lại công ty, thì lúc đấy khá khó khăn. Tại vì giai đoạn đó ở dưới dự án thì sếp cũng hay xuống để chỉ đạo trực tiếp. Tại lúc đấy là dự án này là một trong cái dự án lớn nhất công ty tại thời điểm đấy. Tức là sếp còn phải đi huy động rất nhiều cái nguồn lực tài chính để một là giữ cho dự án, cái thứ hai giữ công ty.
một cái góc như của góc học tập này khó đấy. Dự án bánh kẹo Phạm Nguyên. Thời điểm Phạm Nguyên là thời điểm Denko gần như là phát triển một cách bùng nổ. Denko làm một lúc 4-5 dự án. Cái dự án Phạm Nguyên này nó một cái nó khác với những dự án nhà xưởng công nghiệp bình thường Denko vẫn làm. Thực sự nó là một trong những nhà máy là đầu tiên Denko làm về phòng sạch, làm cái khối lượng phòng sạch nhiều, khối lượng ban nó nhiều, và kể cả hệ thống điều hòa thông gió. Thì tóm lại là cái dự án này thì gần như có rất nhiều dự án Denko lần đầu tiên được làm với khối lượng nhiều và yêu cầu nó chặt đi. AMV đúng không? Không phải. Z à? PZ. 215 cuối 215. Sai, 25 cuối 25 là sai. Cái này như gần tháng 6 mùa xoài, đúng mùa xoài ở Bình Xuyên, bắt đầu vào mùa xoài. Tôi nhớ hình như là vào mùa xoài ở Bình Xuyên năm 2016, 26. 2016. 2016 đúng không? Nhầm 2015. Nói chung chụp ảnh này phải lãnh đạo cấp cao đấy chứ. Chắc nhà Mạnh TV chụp. Thứ nhất là sếp chụp, thứ hai là nếu mà nhìn ảnh mà sếp chụp ấy. Ví dụ như câu chuyện mình cầm một điện thoại mà chụp ấy, nhưng mà sếp có bao giờ thế? Cái ảnh trên cái ảnh của sếp sẽ có một cái đường nét gì đấy để nhìn ảnh nó cân. Còn bình thường mình thì cứ xoay lô lô thôi. GS Bình Xuyên. Đây là dấu tay của Tuyên đấy. Có dấu tay đấy. Và thứ hai GS Bình Xuyên nhớ nhất là cái quả mà sếp xuống trách lỗi. Ngày mai đi nghiệm thu chủ đầu tư sếp xuống trách cho một cái là lỗi sếp dán cho kín dự án luôn. Đương nhiên là không sửa kịp, nhưng mà chủ đầu tư khi người ta ra ấy, người ta thấy là bên mình đã biết là lỗi này là phải sửa, tức là đã ghi ra đây rồi thì người ta sẽ không phải comment gì thêm nữa. Thế thì khả năng đây là farm rồi. Farm, đúng rồi. Denko Farm. Khi mình xuống ấy, mà lúc đấy sếp Mạnh mới tìm được cái khu đất đấy, thì chỗ đấy ngày đấy đang là cái hồ câu và cây cỏ các thứ rất là nhiều. Đi ở trong đấy còn gọi là đi mãi không thấy chỗ nào để mà nhìn thấy hết cỏ nữa. Đấy, sau này sếp đầu tư máy móc thiết bị các thứ, san lấp các thứ về thì mình là người đầu tiên phản đối sếp Mạnh mua cái khu đất đấy. Và sếp cũng phải mất mấy buổi cứ động viên, bà cứ yên tâm, tôi đã làm là bà phải tin tưởng. Xong mình không thể tin tưởng được, vì bây giờ không thể nào mà mạo hiểm để đầu tư ra cái này được. Cảm thấy nó rất là mông lung, vì mình đang không hiểu là gần như kiểu là bê tiền đổ xuống sông xuống biển ấy. Mình không tin tưởng. Thế nhưng mà sau cùng là cũng phải tâm phục khẩu phục với những cái quyết định của sếp Mạnh. Thứ Bảy, Chủ nhật hàng tuần ấy là anh em xuống cùng đi tham gia với mọi người ở dưới đấy, xong rồi bê đất với cả làm mấy cái san cát với lại san đất cho mấy cái nhà lưới ấy. Với cả đi đóng giá thể để trồng dưa, cụ mà đi thụ phấn dưa ấy, đi khá là sớm. Hồi đấy là cứ thứ Bảy hàng tuần, cuối tuần thì trên văn phòng là xuống, xong rồi là sơn nhà và dọn dẹp, bắt cá giữa đêm. Xong rồi nấu cháo ăn giữa đêm. Ôi, này dễ quá. Ông gió to sát chân đấy nữa. PPT đây. Đúng không? PPT chuẩn rồi. Thì xung quanh của cái nhà máy nó chưa có cái nhà máy nào cả. Anh rất nhớ là những đêm ví dụ như là 1 giờ sáng, 2 giờ sáng chẳng hạn, là phải dậy, phải kiểm tra bảo vệ, phải xem cam. Ngủ không ngon nó giật mình cái là phi nghe ngoài ngay xem mấy bác bảo vệ còn ngủ hay thức, hoặc là thậm chí là phải cầm đàm lên gọi. Đấy, cái điện này thì anh kỷ niệm nhớ nhất là anh đi anh kiểm tra từ con ốc này. Trong cái phần tủ điện, cả tủ điện thông minh, cả tủ điện động lực. Tủ điện thông minh thì toàn những dây rất là nhỏ luôn. Mình đi mình phải kiểm tra siết từ con ốc một, cùng với bên nhà thầu lắp tủ. Hai anh em đi siết to tay. PPT thì có một cái kỷ niệm PPT là gì, là làm ở PPT thì không phải tập thể dục. Trung bình một ngày nếu mà cứ di chuyển quanh dự án, trung bình một ngày nó bình với anh em một kỹ sư ở đấy, bình một ngày nó tầm độ xấp xỉ 10 cây đi bộ.
Thì quanh dự án hết ngày. Cứ đi quanh dự án, đi kiểm tra một ngày trung bình phải tầm đấy. Những năm tháng ấy mình đã đi qua, những đôi mắt ấy nhìn về phương xa. Dù có bao gian khó hãy nhớ nụ cười là món quà. La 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 la. Đời đổi thay, thế giới vẫn quay, tuổi thanh xuân như gió như mây. Cười thật tươi lên khi đôi môi ta còn đó mong năm tháng ấy quay lại được không. Những tháng ngày năm đó ta đã cười thật tươi, 18 đôi mươi nhưng nụ cười đẹp nhất đời. Dẫu gian khó, dẫu phong ba, hiên ngang bước sóng gió sẽ qua. Những tháng ngày năm đó anh cũng cười thật tươi, có đôi lời yêu em anh vẫn chưa dám ngỏ lời. Yêu bầu trời năm ấy cũng ngàn vết nắng ở cuối trời, vẫn nhớ bóng dáng đôi mươi. Những tháng ngày năm đó